Thưa quý vị, trong thời lượng của Tự hào hàng Việt Nam hôm nay, mời quý vị cùng chúng tôi gặp gỡ CEO, nhà sáng lập WorkFun Nguyễn Đình Khánh. Đây là một trong 9 nhà sáng tạo game độc lập tiêu biểu đến từ nhiều quốc gia trong khu vực đã được Google tôn vinh tại triển lãm G-Star Busan 2018. Một niềm tự hào không hề nhỏ khi lần đầu tiên trong lịch sử, một công ty phát triển game độc lập quy mô nhỏ của Việt Nam được Google mời và vinh danh bên cạnh các nhà phát triển game lừng lẫy. Thưa anh Nguyễn Đình Khánh, anh có thể giới thiệu thêm một chút về sản phẩm Tank Red khi đó? Tank Red là một game thể loại MOBA nhiều người chơi, tức là các bạn đóng vai là điều khiển một con tank và chơi cùng với 2 người bạn khác. Thì chúng ta chỉ cần tiêu diệt được cái xe tăng của đối thủ là có thể chiến thắng một trận chiến. Thì ngoài tính năng là chơi cùng nhau thì Tank Red cũng có nhiều tính năng social mà giúp chúng ta kết nối giao lưu với những cái người chơi trên toàn thế giới, như có thể kết bạn, có thể tạo clan, có thể tạo một cái nhóm để chia sẻ kinh nghiệm hoặc là cùng nhau có những cái hoạt động offline sau đó. Thì Tank Red được WorkFun phát triển trong vòng khoảng 6 tháng với cái cường độ làm việc rất là cao, là WorkFun phải làm việc khoảng 18 đến 20 giờ một ngày trong vòng 6 tháng để có thể release sản phẩm này. Và sau khi ra mắt thì chỉ trong một khoảng thời gian ngắn thì Tank Red đã đạt được khoảng 5 triệu lượt download trên toàn cầu và được Google chọn là một trong những cái sản phẩm tiêu biểu đem dự hội chợ Busan 2018 và cũng là một cái sản phẩm Editor's Choice hiếm hoi của Việt Nam tại thời điểm đó. Vâng, để phát triển một sản phẩm game Việt có được vị thế cạnh tranh ở một sân chơi rộng lớn hơn thì tiêu chí cũng như là yêu cầu nào là quan trọng nhất ạ thưa anh? Game cũng như là bất kỳ cái sản phẩm nào khác thì cái tiêu chí đầu tiên mà người dùng chọn đó chính là cái chất lượng của cái sản phẩm đó. Thì để mà cạnh tranh với những cái quốc gia rất là phát triển khác như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ hay là Trung Quốc thì nhà phát triển game đến từ Việt Nam phải cho ra một cái sản phẩm rất là chất lượng. Thì chất lượng game nó đến từ chất lượng của gameplay, chất lượng của đồ họa, chất lượng của âm thanh, chất lượng của UI UX, nó để nó mang tới một cái chất lượng trải nghiệm tổng thể cho người dùng. Và thứ hai là cái sản phẩm đó phải có unique selling point, tức là cái điểm khác biệt của cái sản phẩm, mà đó là lý do tại sao người dùng chọn sản phẩm đó để chơi, để trải nghiệm thay vì là chơi những cái sản phẩm của những cái nhà phát triển khác. Thì các bạn biết là các quốc gia phát triển như Mỹ, Nhật, Hàn và Trung Quốc họ đã có hơn hàng chục năm đã phát triển cái ngành này rồi, thì việc mà cạnh tranh với họ ở một cái vị thế toàn cầu nó là điều không hề dễ dàng, cho nên là việc mà phải phát triển ra một cái sản phẩm có cái chất lượng cao là cái yếu tố tiên quyết. Đây là một cái ngành công nghiệp rất là tiềm năng và cũng có thể đem lại rất là nhiều giá trị cũng như là tạo ra một cái xu thế phát triển mới trong tương lai. Trước khi tiếp tục câu chuyện với CEO Nguyễn Đình Khánh, xin mời quý vị cùng chúng tôi đến với những hình ảnh sau đây. Trên thế giới, hiện có khoảng 3 tỷ người chơi trò chơi điện tử. Đến năm 2030, con số này dự kiến sẽ tăng lên đến 4,5 tỷ người. Thị trường trò chơi điện tử, game, cũng được dự đoán đạt doanh thu 218,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024. Tại Diễn đàn Game Việt Nam, nằm trong khuôn khổ Ngày hội Game Việt Nam 2023 diễn ra mới đây, một mục tiêu được đặt ra là trong 5 năm tới, ngành game Việt Nam đạt con số 1 tỷ đô la Mỹ. Số lượng đơn vị phát hành game tăng trở lại, lên mức 100 đến 150 doanh nghiệp, đồng thời có thêm khoảng 400 dự án khởi nghiệp mới trong lĩnh vực này. Những nút thắt như hệ sinh thái, hạ tầng game cần được giải quyết. Ngành công nghiệp sẽ cần một cái hệ sinh thái bền vững, trong đó chú trọng đến đào tạo và nghiên cứu phát triển. Và mục tiêu số 1 là phát triển các nhân tài trong ngành game. Nhìn đến một tầm vĩ mô hơn thì chúng ta sẽ cần những cái sự hỗ trợ về tài chính lẫn những chính sách khuyến khích phát triển để có thể đổi mới trong cái môi trường đầy cạnh tranh như hiện nay. Việt Nam đang là một trong những nước hàng đầu khu vực Đông Nam Á về phát triển game. Vì vậy nếu được có những cái chính sách hỗ trợ tốt hơn về phát triển thì tôi tin rằng cái doanh số tỷ đô sẽ là trong tầm tay, không cần quá nhiều sự hỗ trợ. Thực ra cái cần nhất thì chính là sự đồng hành, ủng hộ chung của các cơ quan quản lý nhà nước cũng như là cái góc nhìn tích cực hơn của xã hội đối với cái ngành công nghiệp phát triển game Việt Nam.
Thưa anh Khánh ạ, có một câu chuyện mà chúng tôi muốn cùng anh nhắc lại ở đây, đó là có rất nhiều các studio game của Việt Nam đều mong muốn đóng góp và minh bạch, nhưng mà có không ít trong số đó cả công ty lẫn sản phẩm đều phải cần mang mác Singapore để có thể là thuận tiện trong quy trình cũng như là sự phát triển lâu dài. Ngay cả như vậy thì cũng vẫn đang gặp khó. Anh có thể chia sẻ thêm chặng đường khởi nghiệp của anh, điều gì khiến anh dừng chân ở lĩnh vực vốn được xem vẫn là còn rất là nhiều ý kiến trái chiều này ạ? Trước khi khởi nghiệp một cái startup về game thì tôi đã khởi nghiệp một số công ty làm về outsourcing cho thị trường Nhật Bản, lẫn là phát triển những cái product global, đặc biệt là những product như là những cái ứng dụng chat hoặc là những ứng dụng social như là Zalo hoặc là Facebook bây giờ. Thì khi mà bén duyên với ngành game thì tôi đã dừng lại và đầu tư nhiều hơn cái nỗ lực của mình để phát triển nó, và kỳ vọng nó sẽ trở thành một trong những cái thế mạnh của chính mình, chính công ty của mình, lẫn là một cái thế mạnh mà nó có thể tạo ra được nhiều cái công ăn việc làm cho cái đội ngũ chất lượng cao. Thì game đặc tính của nó là để làm được game, cái vốn hiểu biết của chúng ta phải đòi hỏi rất là nhiều, và tôi rất may mắn là có một cái tính là ham học hỏi, cho nên là ngành game rất là phù hợp cho cái phát triển con đường sự nghiệp. Thứ hai, ngành game đặc biệt là trong các startup khác chúng ta cần phải rất là nhiều vốn, rất là nhiều công sức để có thể tạo ra một cái cash flow dương, một cái dòng tiền dương. Thì trong game, khi chúng ta có một cái sản phẩm vừa đủ vừa phải thì chúng ta có thể dễ dàng phát hành trên App Store hoặc là Google Play để mang về cái lợi nhuận cho doanh nghiệp của mình, mà không phải có những cái hoạt động offline như là kho bãi hoặc là vận chuyển hoặc là nhân sự offline nhiều để tạo ra một cái doanh thu. Và đặc biệt là đối với Việt Nam thì tôi nhận thấy được là nhân sự ở Việt Nam có những cái tiềm năng rất lớn. Ví dụ như nhân sự trẻ của chúng ta thường là rất nhanh nhạy trong việc học hỏi và sử dụng công nghệ bậc nhất ở trên thế giới. Như quý vị có thể thấy là làn sóng blockchain năm ngoái cũng là minh chứng cho việc là nhân sự Việt Nam rất là nhạy và nhanh trong việc là nắm bắt cái công nghệ. Chính vì thế cho nên khi tuyển những cái kỹ sư, những cái họa sĩ, những nhà viết kịch bản hoặc là những cái kỹ sư về data thì chúng tôi gặp rất là nhiều cái thuận lợi, vì rất là nhiều người trẻ có cái khả năng mà tham gia vào trong những cái ngành đòi hỏi cái trí tuệ cao này. Ở đây nguồn nhân lực dành cho ngành công nghiệp game thì rất là cần một cái nguồn nhân lực chất lượng cao. Bên cạnh cái sự sáng tạo thì cần cả những cái kiến thức nền tảng chuyên sâu nữa, đúng không ạ? Và ở đây đặc biệt rằng là rất là thu hút các bạn trẻ, các bạn mà ham học hỏi và yêu thích công nghệ. Nếu như để có được một cái đề xuất cho sự phát triển của ngành công nghiệp game, một ngành công nghiệp mà các anh đang theo đuổi và tâm huyết, thì anh có thể chia sẻ điều gì ạ? Điều đầu tiên chúng ta cần làm là chúng ta phải thay đổi nhận thức của cái xã hội về ngành game. Chúng ta cần trả về cái nhận thức đúng hơn đối với ngành và nhận thức ở những cái khía cạnh tích cực, như là game có thể phát triển trí tuệ của một người trẻ, một đứa trẻ, một người lớn và thậm chí là một người già, để có thể là đưa ra những quyết định đúng đắn hơn, đưa ra những cái chiến thuật vui vẻ hơn mà trong cuộc sống thực tế mình không có cơ hội để trải nghiệm. Thứ hai là trong cái khía cạnh truyền thông, chúng ta có thể khai thác những cái khía cạnh đem về những cái giá trị cao khi góp phần mang những cái nguồn ngoại tệ từ nước ngoài về giúp xây dựng Việt Nam. Cái điểm thứ hai tôi nghĩ có thể ảnh hưởng nhiều tới ngành, đó là những cái chính sách về thuế, chính sách về phát triển nguồn nhân lực có thể tạo điều kiện cho ngành game có thể là cạnh tranh với các quốc gia. Trên thực tế thì vẫn còn có nhiều người e ngại game, có thể là vì nhiều lý do khác nhau. Đây là điều mà chúng ta cần phải tính đến và có những cái cách hiểu cũng như là cách làm đúng đắn hơn, hướng người tiêu dùng hoặc là hướng những cái người chơi đến với một cái game một lành mạnh và thực sự là nó giúp ích cho cái sự phát triển vận động trí não của con người. Vậy thì về ý kiến này thì anh Nguyễn Đình Khánh có chia sẻ gì ạ? Game cũng là một cái sản phẩm mà giúp cho người chơi có thể giao lưu, kết nối và có thể là học ngoại ngữ hoặc là có thể làm rất là nhiều thứ mà nó mang lại cái lợi ích về mặt sức khỏe, về mặt trí tuệ. Phía nhà làm game thì chúng ta phải đưa ra những cái công cụ để kiểm soát giờ chơi của người chơi, và chúng ta phải biết tiết chế để cho người chơi chơi một cái lựa chọn phù hợp hơn. Chúng ta không nên đem những cái yếu tố như là bạo lực hoặc là những yếu tố về mặt chính trị hoặc là những yếu tố khác mà nó ảnh hưởng tới sự phát triển trí tuệ của một con người vào trong game. Thì với
cái nỗ lực của hai phía thì chúng ta sẽ có được những cái nhìn đúng đắn hơn trong ngành. Thưa anh, chúng ta đã có nhiều năm tự hào về những thương hiệu Việt với những cái sản phẩm quen thuộc như là cà phê, chè hay là các sản phẩm dệt may, da giày. Đối với các sản phẩm công nghệ cao, những mà sản phẩm phần mềm như là game Việt mang tính giải trí, thì theo anh Nguyễn Đình Khánh thì chúng ta đang ở vị trí nào? Với những cái số liệu hiện tại thì ngành game ở Việt Nam đã tạo ra được công ăn việc làm cho rất nhiều cái vị trí, rất nhiều cái nhân lực, nhân sự trong ngành, và cũng mang về rất nhiều cái nguồn thu cho Việt Nam để giúp phát triển đất nước. Thì với cái số liệu đó thì nếu được đầu tư đúng đắn và bài bản hơn, chúng ta có thể tự tin rằng là Việt Nam sẽ là một trong những cái quốc gia có thể sản xuất ra những cái sản phẩm mang về hàng tỷ đô la cho nước nhà. Xin được cảm ơn anh Nguyễn Đình Khánh đã dành thời gian cho chương trình cũng như là có những chia sẻ hết sức là thú vị. Xin được chúc cho Workfun tiếp tục thành công hơn nữa trong tương lai và đóng góp nhiều hơn cho ngành công nghiệp game Việt Nam. Tới đây chương trình của chúng tôi xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.